xanh, nhìn trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng mình sẽ dưới gốc cây chúng vừa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đường. Chung tiếng mây ta cùng đón tương lai, và cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài. Cùng lần nữa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù ta có dù mưa gió ta cũng đón ngày mai. Ta từng nghe sau cơn mưa là chia sẻ nắng lại. Như lần nữa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta
sang bên ấy hoa cau bên này rụng trắng sân nhà em. Anh lên đường mẹ xin nắm trầu nhuộm áo cho anh một lá trầu xanh thắm tình em. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh
anh lại về thương. Thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bờ lơ. Bên giàn thiên lý, bên khóm mai, ngày xuân thắm hạ cùng em mân mai. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh lại về thương. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào hỏi buông câu con chim manh manh hót câu tình tư. Một vầng trăng nghiêng lên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em trông. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau, hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát không cũng mừng gặp ai cũng chào. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh dước về quê thăm nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Thưa các cụ, thưa các bà, cô dì chú bác, kính thưa các vị quý khách cùng toàn thể bạn bè là nữ thanh niên của hai cháu, được sự đồng ý của hai gia đình, hôm nay đoàn nhà trai chúng tôi tổ chức dẫn lễ hỏi sang họ nhà gái. Thứ nhất là để thắp hương tổ tiên và chính thức công khai ra mắt quê họ hàng hàng xóm. Ngày mai chúng tôi có cư chầu xin dâu, tôi thay mặt gia đình mời các cụ, các ông, các bà cùng các vị quý khách về nhà trai chúng tôi để dâng buổi lễ thành hôn cho hai cháu vào hồi 11:30 ngày mai. Cuối cùng tôi xin chúc các cụ, các ông, các bà cùng các vị quý khách luôn mạnh khỏe và hạnh phúc. Tôi xin hết. Còn kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể ở buổi lễ ngày hôm nay, tôi được sự ủy quyền của ông nội cháu thay mặt gia đình xin trước hết là cảm ơn tấm lòng của các cụ. Thứ hai nữa là cho phép tôi chính thức nhận buổi lễ thành hôn của tấm lòng thiện chí của họ nhà trai ngày hôm nay. Để nhân dịp ngày vui của hai gia đình và để tiến tới ngày hạnh phúc trăm năm của hai cháu, tôi chân thành mời các cụ, các ông, các bà, các bác cùng toàn thể quan viên hai họ ăn trầu uống nước mừng cho buổi lễ của gia đình chúng tôi ngày hôm nay. Thay mặt gia đình chúng tôi xin được chân thành cảm ơn. Thank you.
thật hạnh phúc, thật vui tươi và chiều mến. Em tặng anh và các em có viết tên hay chúng mình. Anh tặng em mặt biển đêm có những vì sao lung linh. Sóng ngày xưa khi mới quen cũng những vì sao ấm êm. Dìu anh đến, dìu em đến gần bên. Từ đây đôi ta sẽ mãi bên nhau, giống như anh pha lê nhiệm màu, và trong tim mãi khắc sâu hình bóng. Từ đây trong tim chỉ có nụ cười với ánh mắt pha lê rạng ngời, rồi hai ta đi hết con đường tình yêu. Chiều mến em tặng anh mưa cát em có viết tên hai chúng mình. Anh tặng em mặt biển đêm có những vì sao lung linh. Sóng ngày xưa khi mới quen cũng những vì sao ấm êm. Dìu anh đến. Nhạc sống sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng viên đơn sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trong con đầy
nhạc sống sinh, nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng viên hương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người cũng trong năm thắm duyên đầu, mãi bên nhau cháu con đầy nhà. Rộn tiếng cười vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi sân vui, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao mới trời.
thơm đông đầy, mâm quà ra sen ngát hương. Mỗi mai đi đầu nè, ô kìa tân lang đó, đôi má nào hay hay ngân lệ hôm đón dâu. Gái trai trong làng chúc mừng nguyên ương đó em. Rộn ràng đầy rượu mừng, trên mâm đầy cao xanh. Bên trái là ông Mai, đàn trai cười vui rước nhau. Kia kia còn thêm phong, xinh xinh là cô dâu. Tân lang ngóng chờ, tân nương lén nhìn rước dâu là tôi. Này dòng xi men, mẹ tôi rước dâu. Và cặp bông tai, hạnh phúc trọn đời. Ngày nào vui kính thưa các cụ, các ông bà, kính thưa các vị quý khách, bạn bè, nam nữ thanh niên của hai họ. Hôm nay nhà trai được sự đồng ý của hai gia đình, nhà trai chúng tôi có cây trầu xin dâu và đón dâu về nhà trai tôi để làm đại lễ thành hôn cho hai cháu. Thay mặt vợ trai, tôi xin kính chúc các cụ, các ông, các bà, các vị quý khách, toàn thể gia đình của hai họ luôn mạnh khỏe, vạn phúc. Tôi xin cảm ơn. Tổ chức xin được cảm ơn những lời phát biểu đầu tiên đến từ vị đại diện quan viên họ nhà trai. Tiếp theo chương trình chúng tôi xin trân trọng kính mời những lời phát biểu đến từ vị đại diện quan viên họ nhà gái. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, họ nhà trai, họ nhà gái, hôm nay tôi rất vui mừng và phấn khởi, tôi được đại diện thay mặt cho họ nhà gái nên trước hết xin có lời chúc các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể hai họ một sức khỏe dồi dào, và chúc cho hội hôn của hai cháu, buổi lễ thành hôn, lễ phu quy ngày hôm nay được thành công tốt đẹp. Và xin thay mặt gia đình kính mời các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể thanh niên nam nữ ăn trầu xơi nước mừng vui hạnh phúc phu quy của cháu Thương và cháu Cường trong buổi lễ phu quy ngày hôm nay. Xin trân trọng cảm ơn.
quý vị. Theo phong tục của người Việt Nam, ném trầu là đầu câu chuyện. Có cây trầu và xin trao cho mẹ của cô dâu. Vậy xin trân trọng kính mời mẹ của chú rể và mẹ của cô dâu cùng bước lên sân khấu. Hoan thanh thật lớn. Và bây giờ xin mời chú rể kết hợp cùng với hai mẹ của mình. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu, còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời.
xinh đẹp như một bông hoa hướng dương, hương thơm còn vương nhẹ nhàng nơi đây. Anh như người say theo em mỗi bước qua, anh như một gã ngu ngơ khờ dại. Em như nàng thơ mà ai ai cũng mơ, không gian lặng im chỉ còn hơi thở. Cho anh được cầm tay để dìu em bước lên con đường hạnh phúc đôi ta đợi chờ. Cười lên đi cô gái, là em chứ ai, ngại chỉ lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng đẹp như một anh trăng, đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mỗi sớm mai nụ hôn anh êm ái. Son này áo màu vàng ơi.
đến xem ngày cưới trông thật hay trông người người ra và xem mới thấy được ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem cô dâu còn con đi chán bí hiểu cô dâu đón đón dù chán mà chả ai có ông rẻ quý chả ai có cô dâu hiền ồ vợ thay có con lợn quay rồi mày bơm cầu đầy buồn ơi bà con hiếm hoi ngày cưới chân hài trong tay dù hồng ra mặt bà xem mới thấy được ngày vui. Vừa rồi là 15 phút để hâm nóng bầu không khí tại hôn trường cưới của gia đình họ nhà trai. Ngày hôm nay một chút mưa, một chút gió thì toàn thể các quý vị chúng ta đã trở về với trung tâm phòng hôn để cùng chúc phúc cho đôi tân lang tân nương trong buổi trưa ngày hôm nay. Với điều kiện thời tiết thì hiện nay chúng ta rất là đẹp rồi ạ. Ở ngoài trời thì những cơn gió nhẹ nhẹ thổi, cái rét se se lạnh của mùa đông, và những cơn mưa thì cũng đã không còn dày hạt như sáng nay cũng như là tối hôm qua trở về trước. Vâng, kính thưa toàn thể các quý vị, có thể nói rằng ngày hôm nay đây sum họp trước mai, tình trong một khắc, nghĩa dài trăm năm, hôm nay tứ hải giao tình, tuy rằng bốn bể nhưng sinh một nhà. Kính thưa quý vị thân mến, đúng là những cơn mưa tình yêu cũng gọi và gọi gọi một mùa xuân đang đến. Cơn mưa tình yêu đang nàn nàn nhẹ bay và chúng là một làm nên cho một tình cảm sâu sắc của cô dâu và chú rể trong tình yêu hạnh phúc. Kính thưa quý vị mến, và trở về đến ngày vui hạnh phúc trăm năm của cô dâu và chú rể ngày hôm nay. Các quý vị, chúng ta đã sự mong đợi của hai gia đình nhà trai và nhà gái và những giây phút chờ đợi thiêng liêng nhất ngày hôm nay. Giây phút trong đại của gia đình nhà trai đón cô dâu hiền và gia đình nhà gái đón chú rể mới. Chúng tôi xin trân trọng và sự hiện diện cao quý nhất của gia đình nhà trai ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời cha mẹ thân sinh ra chú rể cùng bước lên sân khấu trong ngày vui hạnh phúc. Xin trân trọng kính mời. Xin được trân trọng kính mời cặp đôi tân lang tân nương, cặp đôi uyên ương đẹp nhất, lộng lẫy nhất trong ngày cưới hôm nay. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời chú rể Nguyễn Cường và cô dâu Trần Thương cùng ông bà Hoa Thiên Thắm hiện diện ở vị trí trang trọng trên thuyền hoa. Xin được trân trọng kính mời. Trân trọng kính mời sự hiện diện cao quý của cha mẹ thân sinh ra cô dâu và chú rể, và cũng xin trân trọng kính mời một sự hiện diện cao quý của người cha thân sinh ra cô dâu. Xin được trân trọng kính mời hiện diện về khu vực trung tâm sân khấu, bác đại diện cho gia đình họ nhà trai, bác đại diện cho gia đình họ nhà gái. Xin được trân trọng kính mời hai bác đại diện. Trân trọng kính mời bố chú rể và bố cô dâu. Sinh ra cô dâu Xin được trân trọng kính mời hai bác đại diện cho hai bên gia đình sẽ bước về trung tâm sân khấu ạ. Kính thưa toàn thể các quý vị khách quý, kính thưa các cụ, các ông, các bà, các cô, các bác, các anh, các chị, trên sân khấu lúc này là sự hiện diện của cặp